bao năm bên nhau, không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên xóm dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng anh băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi, em không ấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi. Chỉ đường xa, anh ước mong sao hai đứa chung một nhà. Dù đường gặp gần, anh dắt em đi. Nhọc nhằn nào đâu xa chi, chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng, dậy tơ hồng dẹp mộng quyên ương. Về nhà trong một ngày lành, cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính
rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Người ta thường bảo, bảo sao nè, người ta thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thì nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mừng. Alo. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Nhập trình anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi, chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng, dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương. Nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi, anh thương em nhớ trên đời. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ. Thì sự thống nhất của ông bà chủ ngôn và nhà trai nhà gái theo hợp đồng hôm nay, thì đến giờ này nhà trai chúng tôi đã chạm mũi trước tư gia của họ nhà gái, xin phép cái ông nội, ông nội với cho nhập gia ha, cho bên đàn trai họ nhập gia để tiến hành lễ cho hai cháu. Giờ lành thay tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh nắng tung bay nô đồ vui mùa lùng quanh. Mùa đông lắng qua rồi nè, tình mình cũng đã đâm sâu rồi, còn chờ chi nữa người ơi, ta cứ đi đi em. Năm nay ta cưới nhau nha, xin ba má cho ta về một nhà, trời cao xe duyên cho mình rồi em ơi. Hương hoa muôn sắc xinh tươi, đám cưới đời mình linh đình. Sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không, trên kia cánh nắng tung bay nô đồ vui mùa lùng quanh. Mùa đông lắng qua. Thưa quý bà, và được sự thống nhất của ông bà chủ ngôn của nhà trai và nhà gái, hôm nay là ngày 10 tháng 11 năm nhâm dần, là ngày lành tháng tốt. Được sự cho phép của ông bà chủ ngôn họ nhà gái cho phép họ nhà trai chúng tôi đến đây để buổi lễ đón dâu và tính họ. Đó là cái nội dung chính của cái buổi lễ ngày hôm nay. Thì về trước hết thì cũng xin thay mặt phái đoàn họ nhà trai chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự đón tiếp hết sức là chu đáo của quý ông bà họ nhà gái, cũng như đã tạo mọi điều kiện thuận lợi để chúng tôi thực hiện buổi lễ trọn vẹn và đúng thời gian. Và kính thưa quý ông, thì đến với cái buổi lễ của hai bạn trẻ ngày hôm nay thì chúng tôi cũng xin giới thiệu chung. Giờ đây thì ông ngoại bà ngoại của chú rể, đây là ông Út là em của bà ngoại, và đây là cậu Tư là cậu Tư của chú rể, và đây là thân sinh của chú rể. Thì để xin phép buổi lễ được tiến hành thì hôm nay họ nhà trai chúng tôi đến đây thì gồm có một khai lễ, trong đó gồm có 4 miếng chầu tim và một phần dụ lễ. Phần này xin phép được dâng lên trước chủ quyền thất tổ cũng như là trước bằng thầy gia tiên để xin phép dâng lên cúng quý ông bà và để cho phép cái buổi lễ hôm nay được tiến hành. Và ngoài ra thì đến với cái buổi đại lễ ngày hôm nay thì họ nhà trai chúng tôi cũng có sắm sang 4 mâm ẩm thực, đó là có rượu trà bánh và trái cây. Thì phần này cũng xin phép được dâng lên cúng của quyền thất tổ cũng như là
ông bà quá giảng. Và bên cạnh đó thì cũng để cho hai đội dùng để thảo trong buổi tiệc đại lễ ngày hôm nay. Thì bây giờ để chúng ta tiếp tục thì trước hết tôi cũng xin mời đại diện của nhà gái xin dân dụ và đứng cho chiếc xe đi già trễ giờ. Ông bà của chủ hộ và nhà trai để mình khai quả để mà dân lên cúng của quyền. Một cái buổi lễ ngày hôm nay tôi cũng đại diện cho họ nhà gái xin cảm ơn họ nhà trai. Thì bây giờ cái phần lễ vật đó thì tôi xin mời bà cộng ký nữa bên họ nhà gái và bà bên họ nhà trai biết nữa đi ra luôn khai quả. Anh mình cũng đã đắm sâu rồi còn chờ chi nói người ơi ta ta đi mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng cầu chầu anh cũng đã mang qua cầu mong hay hôm nay thì chuyên ông ngoại bà ngoại có tặng cho cô dâu một cái đôi xính lễ đó là đôi bông tai vàng 54 một chỉ và ngoài cái đó thì mẹ chồng của cô dâu có tặng cho cô dâu một cái chiếc lắc 6 chỉ vàng 24 hả con? 18 và một lộn dây chuyền vàng 18 hai chỉ và một cặp nhẫn đính hôn. Đó là cũng xin trình trước cô dâu bà hai họ. Và nhờ cô bác đằng xa tới chung vui ngày cưới của ta. Giàn năm cô đi xin gà ba má ta vui mình ta cũng ca. Năm nay sao mà vui quá xá, đặc biệt hơn cả là được rước em về nhà, ra mắt ba mẹ rồi cùng ngồi vui ca miếng nước tí trà thế là nên thành xuôi da. Em còn ngại chi nữa, không có biết à, đưa tay anh nắm xây đắp một căn nhà, trong đó có đôi mình và vang tiếng cười trẻ thơ, sống mà không cần nghĩ tới những chuyện ngu vơ. Na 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 na. Xuân sang hoa lá đâm bông nở rồi em có biết không? Trên kia cánh nắng tung bay nô đồ vui mùa lường quanh. Mùa đông lạnh qua rồi nà, tình mình cũng đã đắm sâu rồi. Còn chờ chi nữa người ơi ta cưới liền đi em. Mình đã yêu nhau từ lâu rồi mà cớ sao em còn ngại ngùng? Cầu chầu anh cũng đã mang qua cầu mong hai bên là tổn hòa. Và nhờ cô bác thằng già tới chung vui ngày cưới của ta. Rằng năm cô tinh sinh ra ba má ta vui. Đô thành em là gái hiền lương, thương là thương em rồi mong đôi mình ơn nghĩa trâu cao, thương mối tình đậm sâu đôi ta được bền lâu, cho tròn câu hẹn ước anh và em sẽ kết duyên mặn nồng. Là dây tơ hồng duyên vợ chồng chỉ có đôi ta, em là cô gái hiền thiện. À, cũng thông báo cho bên nhà trai là trước khi cô dâu về nhà chồng thì cha mẹ của cô dâu chú gửi em cầm cái đó lên cái hộp lên cái chú gửi cho anh như món quà để lên cái này là rồi trình cho bên nhà trai biết sau đây mời rồi mẹ của dâu anh về làm dâu miền quê duyên thắt chặt tình nhau thương muôn vàn đời sao ông trời cao đưa lối cho tình ta nên đôi vợ chồng. Kính thưa quý ông, thưa quý bà, cái phần trình lễ về phẩm vật cũng như là cái phần trao nữ trang cho cô dâu đã thực hiện xong.
thì tiếp tục với chương trình thì chắc là lẽ cũng xin cho hai cháu cho hai em tiếp tục để mà làm lễ trước chủ quyền của hội nhà gái, thì thế nào để cho hai bên nó tự nhiên cái vấn đề xưng hô cũng như cho hai cháu hai em nó biết để mà thực hiện. Rồi bà con hội nhà gái nhìn lên con lấy tấm hình lưu niệm cái này, bà hội nhà gái nhìn qua con cái này, mấy cô chú ơi. Rồi bên đây con cái gì? Bác chưa? Bác dạ dạ bác giới thiệu rồi cũng xin thưa với ông đại diện bên nhà trai cũng như toàn thể các ông các bà bên họ nhà trai, thì bên họ nhà gái chúng tôi ngày hôm nay có mặt ở tại đây thì có gồm có thân sinh của cô dâu, đây thân sinh của cô dâu, còn đây là ông nội của cô dâu, còn hai người này là bác của cô dâu. Thì họ nhà ta chúng tôi không ngại không nhà gái của chúng tôi ngồi đây giống gì đó cái người mà đại diện cho ta. Còn cái nghi thức lên đèn thì đáng lý ra là ở bên công giáo chúng tôi cũng có nghi thức lên đèn, nhưng mà ngày hôm nay không có lên đèn thì chúng tôi sẽ đốt nhang để dâng lên của quyền các tổ như là cho dù bão tố phong ba, cho dù nếu đời còn xa, anh sẽ đưa em đi hết quãng đường giàu có đau thương, dù có chia xa dù có phong ba ta vẫn không ngại. Một ngày cây lúa kia trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông, đồng lúa mênh mông duyên đời chờ trông, hạnh phúc nơi đây duyên nợ miền Tây. Kia thì có ông ngoại, ông út là giai cấp là lớn nhất. Thì trước hết chắc có lẽ là muốn hai em sẽ mời rượu đại diện các ông trước, thì cũng xin phép hỏi các ông giờ cho hai cháu nó xá hay là lại để mình nhận cái chung rượu của hai em. Xá thì xá đi. Xá nè. Dây tơ hồng duyên vợ chồng chỉ có đôi ta, em là cô gái hiền theo anh về làm dâu miền quê, duyên thắt chặt tình nhau thương muôn vàn đời sau, ông trời cao đưa lối cho tình ta nên đôi vợ chồng, cho dù bão tố phong ba, cho dù nếu đời còn xa, anh sẽ đưa em đi hết quãng đường giàu có đau thương, dù có chia xa dù có phong ba ta vẫn không ngại ngùng, mong một ngày cây lúa kia trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông, đồng lúa mênh mông duyên đời chờ trông, hạnh phúc nơi đây duyên nợ miền Tây. Đôi lứa yêu nhau chung bước chung nhịp cầu duyên hứa
duyên ban đầu tình son sắc bền lâu, rồi đây mỗi mai cao trầu đưa em về ra mắt nàng dâu. Tơ hồng đôi mình sẽ mối thủy chung muôn đời, tình thôi rẽ bến sang đôi, đôi tim có nhau không rời, lời hẹn thề chẳng bao giờ dời. Những câu lý ơi chung tình duyên nợ miền Tây. Những câu lý ơi chung tình duyên nợ miền Tây. Những câu lý ơi chung tình duyên nợ miền Tây. Cảm ơn sự là đón tiếp hết sức là chu đáo của họ nhà gái, và cũng thay mặt mấy đoàn họ nhà trai chúng tôi xin chân ở xin kính mời quý ông quý bà cũng như là thân tộc họ nhà gái vui lòng giờ gót về phía gia đình tư gia họ nhà trai chúng tôi để mà trước là để đưa tiễn cô dâu về nhà chồng, và sau đó dùng một bữa tiệc thân mật cùng với gia đình họ nhà trai chúng tôi. Và xin kính chúc toàn thể quý ông bà, cô bác, của quý họ nhà gái được dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Và một lần nữa thì xin kính mời và kính mời họ nhà gái chúng ta sẽ chuẩn bị để mà di chuyển, vui lòng di chuyển về họ nhà trai chúng tôi. Và xin hết. Cảm vỗ tay ạ. Bên họ nhà gái chúng tôi xin có chút ý kiến. Thưa các ông các bà bên họ nhà trai, thì theo truyền thống công giáo đó, chúng tôi bên đây làm bất cứ một cái việc gì cũng đều cầu xin Chúa, cầu xin ơn trên, để mà nhất là đôi vợ chồng mới này thì chúng ta càng cầu xin nhiều hơn nữa. Thì chúng tôi xin kính mời các ông các bà hướng về bàn thờ để chúng ta dâng lên cho Chúa cũng như ông bà tổ tiên những cái lời cầu xin của chúng ta. Xin kính mời. Cầu xin Chúa Thánh Thần, người thương thấm tiếng hồng con, ban xuống cho con màu ngân trang trước, trao dồi cho đang ngồi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba trời nghe lời con thiết tha, tình thương may mắn mua con ngày đêm, nhuận thân xác hồn tràn lan ở nhiên. Thầy cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh cha cả sang nước cha trì lên y cha thể hiện như đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin cha để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Cuối xin Chúa sáng soi cho chúng con được biết việc phải làm, cùng khi làm xin Chúa giúp đỡ cho mọi kinh mọi việc chúng con, từ khởi sự cho đến hoàn thành, đều nhờ bởi ơn Chúa. Amen. Lạy Chúa là Cha toàn năng, ngày hôm nay gia tộc của hai gia đình chúng con rất vui mừng có được một gia đình mới. Chúng con xin trình diện lên cho Chúa gia đình này. Xin Chúa chúc lành cho gia đình mới này được mãi mãi hạnh phúc. Xin ông bà tổ tiên chứng giám gia đình mới của chúng con đây
và cầu xin cho tất cả gia đình mới này luôn luôn được mãi mãi hạnh phúc. Lạy Chúa là Cha toàn năng, con xin thay mặt cho hai gia tộc xin cảm ơn Chúa vì Chúa đã ban cho gia tộc chúng con có một gia đình mới. Xin Chúa tuôn đổ mọi hồng ân của Chúa xuống cho gia đình mới này. Xin cho họ biết chu toàn bổn phận của mình trong gia đình. Xin cho họ biết hòa thuận thương yêu nhau như thánh ý Chúa đã dạy. Chúng con cũng xin Chúa ban cho hai gia đình mới này, bên đàn trai đàn gái chúng con đây, biết thông cảm với nhau để gây dựng cho gia đình mới này càng ngày càng hạnh phúc. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Kính Cha và Con và Thánh Thần. Và chị sẽ có một cái màu quý ông bà cô bác của hai nhà gái không làm bỏ qua thì một phần tiếp theo đó là các phần chậm ở đâu dùng lễ này thì theo nguyên tắc đó là ba bữa phản bái thì cô dâu chú rể phải về ông bà ở nhà gái, cùng bên cạnh đó thì phải có cha mẹ của chú rể đi theo. Thì ở đây thì không biết là xin ý kiến của chỗ ông bà chủ hôn và nhà gái, cái này mình cưỡng chế được thôi cho trong phải không thông trời ơi, vậy là cảm ơn như vậy cái chay đủ này mình sẽ góp cho mình cúng ông bà luôn, coi như là ngày đó là làm bên hội nhà trai coi cái quà phải sang này miễn đi miễn nha nó dạ đúng rồi phải chứ rồi vậy thì chắc là điều qua anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sình đám cưới đôi mình lên đến thiên cái tình là dịp cái mình nhanh chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà còn hồn hú dìa tia má cho anh rước em về rồi hai bên thông gia chẳng cần cao xa chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mong rồi ăn yêu em không lăng nhăng em ơi anh nói nghe nè anh thương em dữ liền tay hầm hai cho thuyền xuôi mãi anh sẽ vững tay chèo để sang năm còn đón cô tèo chẳng có chi đâu phiền lo ta bên nhau như diều gặp gió anh hứa sẽ cố siêng năng để mai đây mình sẽ giàu to. Còn đón cục vàng chẳng có chi.
qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lông bông, chờ người mai mối để sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lớn xe bóng. Đón dâu cũng như là đã thỉnh họ thân tộc họ nhà gái về đến tận cư gia, thì xin phép hai họ cho hai em đó sẽ tiến hành làm lễ quá cố cũng như là bài hiện tiền giống như chúng ta đã thực hiện ở bên kia. Bây giờ hai cháu sẽ thắp nhang trước cung tổ, thằng này đã thực hiện xong và phần tiếp theo thì hai em sẽ làm lễ ông bà quá cố. Rồi em để vòng xuống đây sẽ quỳ mặt. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng, giờ anh đã chúc xong xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai hò rộn ra hò reo. Sẽ cho hai em làm lễ ông bà hiện tiền. Thì hiện tại bây giờ trên trước bàn tộc này thì cũng hồi nãy bên kia thì có ông nội của cô dâu, nhưng mà do sức khỏe thế nào đó cũng không đến được. Thì ở bên đây thì cũng có bà ngoại của chú rể út rồi bà thân sinh của hai bên, và bên đây thì cũng là tập của họ nhà gái nhà bác chú bé bác của cô dâu đó, như lại mình cũng giới thiệu ha. Thì tới bây giờ để cho hai em đó tiếp tục qua làm cái phần này thì hai em sẽ mời ông bà ngoại trước. Vì bên đây mình không có thể hay khả năng gì nữa. Bà ngoại liếm môi bà ngoại ơi. Ôi bà ngoại nhìn lên cho mấy thằng chứ bà ngoại ơi. Dâu dâu gửi nhìn cái ly là cái dâu gửi. Rồi, nè, rồi nhìn lên con nè ông nội ông ngoại. Rồi, tính dâu ơi, tư tư lên em. Ờ, đúng rồi. Rồi. Hai con trăm năm. Rồi, trở về. Đôi tình thêm băng mà hai nhà thông gia cười ha ha. Trai đang vui ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình lính đinh. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối đây sớm tôi có em chung phòng, để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má, cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, ghê xong chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng, giờ anh đã chúc xong xuôi làng trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai hò rộn ra hò reo. Lứa đôi tình thêm mang mà hai nhà thông gia cười ha ha. Lâu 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 thì ta mới nhậu một lần, vui lên đi cùng nhau say hết đêm nay. Qua ngày mai mình cùng xe đắp tương lai, cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ lần đã chúc xong xuôi đàn trai đi qua rất dâu đông vui, sẽ kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao, quan viên hai hò rộn ra hò reo. Lứa đôi tình thêm mang hòa hai nhà thông gia cười ha ha.
đời đông đúc bông chen đô thành dìu nhau về đây. Có em và anh với đôi bàn tay mình xây mái nhà, chỉ mong gần nhau đầu ba răng long tới da. Bằng lòng em theo anh về quê mình ruộng đồng, có cây dừa xanh nhánh xanh.
đời tiền trong trắng trước khi về nhà hãy quấn nhau. Xe giàu thì anh không có tiền có căn nhà cùng với tôi. Tiền đẹp thì tiền trong trắng trước khi về nhà hãy quấn nhau. Xe giàu thì anh không có tiền có cho em một cái ôm. Em ơi không cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh một bữa thôi. Em ơi không cần lo nữa, cơm anh lo ngày ba bữa, em lo cho anh hai bữa. Xong làm sao dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà. Em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù giật đôi sao giờ anh này chẳng dối đưa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Linh đang tàu nổ rôn đài từ đây tiếp xe theo chàng. Đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba hẹn ngày đi qua nhà. Em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương nhất trên đời. Dù giật đôi
sao giờ anh để chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tỏ tè tu tí mai sau đón em thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về. Và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh rang tàu nổ rôn đang từ đây tiếp xe theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng đừng ly. Nhóm tay phu thế càng gian ru tình. Tình là tình ta. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi. Để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Còn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Linh đang tàu nổ rôn đang từ đây tiếp ở bên nhà. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Và tình yêu là niềm hạnh phúc và cũng là món quà cao quý và tuyệt đẹp mà tạo hóa luôn ái và dành tặng cho tất cả các bạn trẻ đang yêu nhau. Và ngày hôm nay, tình yêu và hạnh phúc của chú rể Ngọc Dương và Nguyên Dâu Hồng Hạnh đã ngọt ngào và đơm hoa chất cháy bị mặn trong tình yêu của chính vào ngày 3 tháng 12 năm 2022. Và hôm nay cũng là giây phút đánh dấu ghi lại khoảnh khắc yêu thương và tuyệt đẹp của đôi Tăng Lan và Tăng Sa Nhân khi hai bạn đã cùng nhau yêu thương và tay trong tay sẵn bước vào đời. Từ đây ta đã có đôi duyên chim liền cánh, nhịp cây liền cành, hạnh phúc khi hai trái tim hòa chung một nhịp thở, cùng chung một ước mơ và cùng nhau sẽ góp một tương lai phía trước. Và kính thưa tất cả quý vị, và cho có lẽ niềm vui lớn nhất của các đấng sinh thành là được nhìn thấy những người con thân yêu của mình được thành gia lập tháp và tay trong tay xây dựng tương lai. Đó là niềm hạnh phúc lớn nhất của bậc làm cha và làm mẹ. Và trong thời khắc hạnh phúc và trọng đại này, xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng hướng mắt về sân khấu. Và chúng tôi xin trân trọng giới thiệu đến tất cả quý vị đại diện nam chủ hôn. Chúng tôi xin trân trọng và kính mời đến với sân khấu mẹ ruột của chú rể là bà Nguyễn Thị Hồng Em và đại diện là dì Bảy của chú rể cùng tiến lên sân khấu. Và tất cả quý vị một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng đại diện nam chủ hôn của chú rể. Và quý vị đến với sân khấu ông Trương Hồng Phúc và bà Lý Xuân Đào là song thân của cô dâu cùng tiến lên sân khấu. Và quý vị một tràng pháo tay thật lớn để chào đón họ nhà gái của chú rể. Nói một điều lấy anh đi để thôi đường về cô liêu, bên nhau sớm chiều thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng.
yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời mình cưới nhà anh. Với em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi. Mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi. Đừng ngại ngần gọi tên anh đi. Đừng ngại ngần gọi tên nhau đi. Mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây. Chần chờ gì vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay. Mình cưới nhau ngay. Yes I do. Anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do. Anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do. Em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Ra mặt với ông bà, hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay xem ngày lành tháng tốt thôi. Đưa lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dựng tình cho năm mươi mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chú tam lên đầu rồi mà thêm từ chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mang tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh lưới chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Tập trung nghe tôi nói nè, lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tình thông gia, đủ cây dâu bôi xong đến mắt tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sẵn bước cùng nhau nè, trải qua ngày tháng mà chẳng mang bao thương đau. Ơi, hò ơi, hãy bên nhau suốt đời trắng đời.
dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính cho tháng 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hắn ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chú tam lên đầu rồi mà thiên tư chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ trăm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tính sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết đi này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh hứa chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Xin mọi người tập trung nghe tôi nói nạ lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tân thông gia, dù cái giờ bôi xuân đến mới tung hoa. Chúc bao uyên ương sẽ bước cùng nhau nà, trải qua ngày tháng mà chẳng mang mà thương đau. Đưa lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính cho tháng 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hắn ca tới. Từ nay hết ế rồi vì đã có em ở bên đời. Con tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm. Cần hồng anh vừa trao tay, nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Anh năm nay 30 mà chưa mạnh tình dắt dài. Anh đi cùng bộ trai mà sao anh cứ ế hoài. Qua 30 con chăng mà chưa tìm được người nắm tay. Còn tim anh trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa anh cầu tình duyên, mong sao may mắn gai duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi buông thiêu, rồi một ngày đẹp trời duyên lành cũng tới. Vậy là từ nay hết ế rồi vì đã có em ở bên đời. Còn tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm. Cần hồng anh vừa trao tay, nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Yeah, yeah, hey. Bao nhiêu năm qua anh không có một mảnh tình mà dắt dai. Kể từ khi em đến em như là ngọn nến thắp sáng cho con tim anh vui trở lại. Anh đây xin hứa yêu em là không đổi, cùng em đi đến phía cuối đường chân trời, cùng nhau xây đắp hạnh phúc rạng ngời. Yêu lắm thương lắm em ơi em ơi. Vậy là từ đây anh đã có em kề bên, tình thiêng say cầm đôi tay. Anh sẽ dắt em đi rong chơi muôn nơi em ơi. Anh có chiếc xe rim màu đỏ của năm 1900 hồi đó. Nếu mà không chê thì ngồi sau xe chiều chiều mình ra công viên hóng gió em ơi. Anh năm nay 30 mà chưa mạnh tình dắt dai. Anh đi cùng bộ trai mà sao anh cứ ế hoài. Qua 30 con chăng mà chưa tìm được người nắm tay. Con tim anh trong chăng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa anh cầu tình duyên, mong sao may mắn gai duyên có luôn người yêu. Để đêm về lòng thôi buông thiêu, rồi một ngày đẹp trời duyên lành cũng tới. Vậy là từ nay hết thế rồi vì đã có em ở bên đời. Còn tim anh lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm. Cành hồng anh vừa trao tay, nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu em mãi muôn đời. Duyên lành đã mang em tới đến bên đời anh, nên anh xin hứa yêu em chân thành. Mai này dù có ra sao thì mình vẫn bước bên nhau. Như hình dây bóng mình sẽ không rời. Vậy là từ nay hết ế, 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 ế. Có em kề bên, còn tim lạnh giá bao năm giờ đã có em sưởi ấm. Cành hồng anh vừa trao tay, nồng nàn tình càng thêm say. Hứa với em một lời rằng anh sẽ yêu.